là triều đại đầu tiên trong lịch sử văn minh Trung Hoa. Nhà Hạ có thực sự tồn tại không? Việc thành lập nhà Hạ là sự kiện đánh dấu lịch sử Trung Quốc bước vào xã hội giai cấp. Do tài liệu lịch sử liên quan đến nhà Hạ còn lại rất ít, một số nhà sử học, văn nhân phủ nhận sự tồn tại của nhà Hạ, nhưng thế kỷ nhà Hạ ghi trong sử ký Hạ Bản Kỷ, rõ ràng như thế kỷ nhà Thương ghi trong Ân Bản Kỷ. Thế hệ nhà Thương đã được xác nhận qua giáp cốt bốc tử tại Ân Khư An Dương. Vì vậy, thế tập nhà Hạ ghi trong sử ký Hạ Bản Kỷ được đa số học giả cho là đáng tin. Đồng thời, việc phát hiện di chỉ nhị lý đầu ở Yển Sư, Lạc Dương, Hà Nam cũng hé lộ bức màn bí ẩn về đô cũ nhà Hạ. Di chỉ nhị lý đầu là di tích của đô thành nhà Hạ, dần dần trở thành đồng thuận trong giới học thuật. Và video này, ta sẽ dựa trên ghi chép lịch sử hiện có và truyền thuyết thượng cổ, cùng nhau bước vào và tìm hiểu câu chuyện về triều đại cổ xưa này. Theo sử sách ghi lại, trước khi họ Hà Hầu thành lập, lưu vực Hoàng Hà đã xuất hiện tranh chấp bộ lạc. Còn bộ tộc Hạ khoảng sau thời Chuyên Húc trong truyền thuyết cổ sử Trung Quốc dần dần hưng khởi. Thành viên sớm nhất của thị tộc Hạ được Văn Hiến ghi lại thế tập trong sử ký Hạ Bản Kỷ và Đại Đới Lễ Ký Đế Hệ. Gọi Cổn là con của Chuyên Húc, cho rằng con thứ của hoàng đế là xưng Ý sinh Chuyên Húc. Con của Chuyên Húc tên là Cổn, con của Cổn tên là Vũ, chính là cha của Hạ Hầu. Còn Hán Thư Luật Lịch Chí Dẫn Bác và Đế Hệ thì cho rằng Chuyên Húc sinh 5 con mới sinh Cổn. Những ghi chép này cho thấy bộ tộc Hạ rất có thể là một nhánh hậu duệ của bộ lạc Chuyên Húc, là hậu duệ hoàng đế là Chuyên Húc Cao Dưng Thị kết hôn với một nhánh của Viêm Đế là Cộng Công Thị, hình thành một bộ lạc. Trong thời đại Tam Hoàng Ngũ Đế, lưu vực Hoàng Hà ngập lụt. Lũ lụt lâu dài ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân xung quanh. Để chống lại lũ lụt, nhiều bộ lạc hình thành liên minh bộ lạc. Còn Cổn được 4 tháng được đẩy cử lãnh đạo trị thủy, kéo dài 9 năm và cuối cùng thất bại. Còn Đại Vũ là con của Cổn. Sau khi Cổn chết, Đại Vũ nhận mệnh lệnh của Thuấn, tiếp tục lãnh đạo người dân bộ lạc trị thủy. Theo sử ký Hạ Bản Kỷ ghi lại, Vũ trị thủy, lao thân tiêu tư, ở ngoài 13 năm, qua cửa nhà không dám vào. Đại Vũ động viên các tộc người, kéo dài 20 năm, cuối cùng trị thủy thành công. Công việc trị thủy của Đại Vũ không chỉ đoàn kết chưa từng có tiên dân Hoa Hạ, cũng nâng cao rất nhiều thanh danh của mình. Sau đó Thuấn phái y đi thảo phạt Tam Miêu, liên minh Hoa Hạ phương Bắc. Dưới sự dẫn dắt của Đại Vũ, chinh phục liên minh bộ lạc Tam Miêu. Sau khi Vũ thắng lợi trong trị thủy và thảo phạt Tam Miêu, bộ tộc Hạ thực tế đã trở thành thủ lĩnh liên minh bộ lạc. Theo chế độ dân chủ quân sự thời kỳ liên minh bộ lạc, quy tắc kế thừa thủ lĩnh là thiện nhượng, tương truyền thời Nghiêu, Tuấn, Vũ. Trong liên minh bộ lạc dùng phương thức thiện nhượng để chọn người hiền tài, đề cử chủ cộng của liên minh. Vũ với hy vọng lúc đó thuận lý thành chương nhận thiện nhượng của Thuấn, kế thừa thủ lĩnh liên minh bộ lạc. Khi Vũ sắp thoái vị, từng đề cử thủ lĩnh Giã Tính có hy vọng phương Đông là Cao Giao làm người kế thừa để tỏ lòng tôn trọng chế độ thiện nhượng truyền thống. Nhưng Cao Giao không chờ đến thiện nhượng, chết sớm. Vũ lại mệnh thủ lĩnh Đông Di là Bá Ích làm người kế thừa. Đan Vũ chọn Bá Ích kế thừa vị trí thủ lĩnh, khiến con trai Vũ là Khải và tộc nhân rất bất mãn. Khi Vũ kế thừa Thuấn trở thành thủ lĩnh, từng triệu tập các bộ lạc hội minh Đồ Sơn, lại chinh thảo Tam Miêu. Theo tả truyện ghi lại, Chấp Ngọc Bạch Giả Vạn Quốc tham gia hội minh Đồ Sơn, có thể thấy sức hiệu triệu của bộ lạc Hạ. Có lần hội minh bộ lạc, thủ lĩnh bộ lạc Phòng Phong Thị vì đến muộn bị Đại Vũ chém, đủ thấy thực lực của Hạ Hậu thì siêu quần, đã có khả năng phá vỡ cân bằng trong liên minh bộ lạc. Còn Vũ muốn chuyển vị trí thủ lĩnh liên minh bộ lạc cho Bá Ích. Tộc nhân của y tự nhiên không muốn thấy đại quyền rơi vào tay người khác, phản kháng thiện nhượng. Thế là con trai Vũ là Khải dưới sự ủng hộ của tộc nhân đuổi Bá Ích đi và trở thành thủ lĩnh liên minh bộ lạc. Từ đó thiên hạ công thành thiên hạ gia. Chế độ thiện nhượng bị thế tập thay thế. Năm 2070 trước công nguyên, Khải thành lập nhà Hạ. Từ đó văn minh Trung Hoa bước vào thời kỳ lịch sử thiên hạ gia. Xã hội nguyên thủy bị xã hội tư hữu thay thế. Việc thành lập một chế độ mới chắc chắn sẽ gặp không ít khuynh hướng. Bộ lạc truyền thống thiện nhượng nghi ngờ và phản đối. Bộ lạc ngoại ô đô của Khải, Tiếu Hộ Thị thì cậy nghĩa khởi binh, xuất lĩnh liên minh bộ lạc tiến đánh đô của Khải, đại chiến với quân Khải tại Cam. Còn Hạ Khải thì tuyên ba uy quyền của mình. Sử cung hình thiên có thể hiểu là ý chỉ của Thượng Thiên. Khải dùng vương quyền thiên thủ để củng cố tính hợp pháp của sự thống trị mình. Thuyết này lúc đó được dân chúng Trung Nguyên tán đồng và ủng hộ. Khải cuối cùng đánh bại Hữu Hộ Thị và biến Hữu Hộ Thị Pháp Điển làm nô lệ. Thắng lợi này cũng đại diện cho quan niệm xã hội chủ lưu vùng Trung Nguyên đã từ chế độ thiện nhượng nguyên thủy chuyển sang chế độ thế tập. Từ năm 2070 trước công nguyên đến năm 1600 trước công nguyên, nhà Hạ tồn tại hơn 470 năm, truyền 14 đời 17 hậu. Nhà Hạ cũng là triều đại nô lệ đầu tiên được ghi trong sử sách Trung Quốc. Vương triều do Hạ Khải thành lập, hậu duệ thế tập của nó trải qua Thái Khang Thất Quốc, Thiếu Khang, Trung Hưng và Hạ Kiết Phong Quốc. Tuy Hạ Khải nổi bật trong đông đảo thủ lĩnh bộ lạc, thành lập vương triều, nhưng vương quyền thống trị dựa trên thủ đoạn cường quyền bạo lực không vững chắc. Các thủ lĩnh bộ lạc khác luôn nhòm ngó vương vị của y. Hạ Khải chết, con ông là Thái Khang kế vị.
Thái Khang lúc tại vị chỉ lo chơi bời, không lo chính sự. Uy quyền bộ tộc Hạ suy yếu, thủ lĩnh Hữu Cùng Thị của Đông Di tộc là Dịch nhân cơ hội đoạt chính quyền Hạ, gọi là Thái Khang thất quốc. Sau đó hậu nghệ lập em Thái Khang là Trọng Khang làm vua. Đông Di tộc Hữu Cùng Thị khống chế quyền lực thực tế của Hạ, còn nội bộ Hữu Cùng Thị tranh giành vương quyền, cũng diễn ra màn kịch đồng thất thao qua. Hậu nghệ bị con nuôi là Hàn Trác đánh giết, tự lập làm vua. Sau khi chết truy sát Hạ hầu thị đào nạn, cháu nội Trọng Khang là Thiếu Khang dưới sự che chở của Hữu Ngu Thị thoát một kiếp. Sau đó Thiếu Khang dần dần tích lũy thực lực, dưới sự ủng hộ của dân chúng bộ tộc Hạ và di thần họ Hạ, một đòn phản công Hàn Trác, đoạt lại chính quyền. Đông Di tộc Hữu Cùng Thị cuối cùng bị diệt, gọi là Thiếu Khang Trung Hưng. Đến khoảng năm 1600 trước công nguyên, vua thứ 17 nhà Hạ là Hạ Kiếp cầm quyền. Trong thời gian tại vì nhiều lần chinh phạt, thống trị tàn bạo và chỉ lo hưởng lạc cho mình, không quan tâm nỗi khổ của dân chúng, gây ra sự bất mãn mạnh mẽ của nhân dân và các bộ lạc khác. Cuối cùng Thang nhà Thương dẫn dắt nhân dân phát động cách mạng Thang, lật đổ sự thống trị của Hạ Kiếp, chính quyền thế tập đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc. Nhà Hạ từ đó diệt vong. Thể chế chính trị nhà Hạ là thế tập, là dựa trên gia đình phụ quyền, gia trưởng chế dần dần phát triển theo thứ bậc và quan hệ tộc thuộc, thân thuộc. Để xác định địa vị đẳng cấp của quý tộc các cấp, con Hạ hầu và Hạ vương là người thống trị tối cao nhà Hạ, nắm quân chính đại quyền trong một tay. Quân đội, quan lại và nhà tù thuộc hạ của nó là trụ cột duy trì chính quyền quốc gia. Đồng thời Hạ vương còn lâm thời ủy nhiệm thần thuộc, thi hành sứ mệnh chuyên môn như Khâm Sai đại thần đời sau. Nhà Hạ còn đặt thái sử lệnh, quản lý thiên văn lịch toán về và thiết lập quan lại quản lý thiên địa tứ thời. Cuối thời Hạ cũng đã dùng phương pháp kỷ niên kỷ nhật can chi truyền thống Trung Quốc, và thời Hạ thiết lập quan lịch pháp. Lịch pháp thời Hạ là lịch pháp sớm nhất Trung Quốc. Lúc đó người ta đã có thể tính thời gian dựa trên thiên tượng, tinh tọa về phục vụ cho sản xuất nông nghiệp, sinh hoạt và chính thức. Còn tư tưởng pháp trị nhà Hạ có thể khái quát là phụng thiên tội pháp. Quan niệm pháp trị của nó biểu hiện là căn cứ thống trị của người thống trị đến từ thiên mệnh, và người thống trị mượn danh trời để thực hiện thống trị. Cổ Văn Hiến ghi lại, thời Hạ đã có chế độ hình pháp tương đối hoàn thiện. Hình luật do nhà Hạ chế định là bộ chính quy pháp điển đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc. Thời Hạ, văn minh nông nghiệp cũng có phát triển khá lớn. Trong cổ đại Văn Hiến, thời Hạ thực hành chế độ tình điển trong thủy lợi tưới tiêu và vận dụng công cụ sản xuất nông nghiệp cũng có tiến thủ khá. Trong công cụ sản xuất khai của Từ Di Trì Văn Hóa Nhị Lý Đầu, công cụ người thời Hạ dùng chủ yếu là đồ đá, cốt giác khí và bổng khí cũng còn được dùng. Cùng với sự phát triển sản xuất nông nghiệp thời Hạ và phân công bộ môn sản xuất nung gốm, mài đá, chế xương, bổng khí, đúc đồng xanh và chế mộc khí v.v. Các thủ công nghiệp khác nhau cũng có phát triển và phân công mới, và thời Hạ có thể đã trở thành bộ môn sản xuất thủ công độc lập. Lịch sử đã có ghi chép về Hạ truyền. Hạ Vũ Thư, Vũ Vương Bi là chữ truyền thế nhà Hạ, là Hạ truyền. Đa số cho rằng Hạ truyền tức là văn tự thời Hạ, nhưng quan điểm này cũng nhiều ý kiến khác nhau. Mà từ khảo cổ thực vật mà xem, chưa phát hiện văn tự thời Hạ xác thực đáng tin. Giáp cốt văn và kim văn phát hiện tại An Dương Hà Nam, Thương Đô, Ân Khư v.v. là văn tự sớm nhất đã phát hiện ở Trung Quốc, cũng là văn tự cơ bản thành thục. Từ thời đại Ân Khư ngược lên đến đầu Hạ cũng chỉ 800-900 năm. Vậy văn tự nhà Hạ cũng là thành thục. Hàn thời Hạ cũng có ghi chép văn tự và văn hiến liên quan, chỉ cần đợi thế hệ sau các nhà khảo cổ không ngừng khai quật và nghiên cứu sâu văn hóa nhà Hạ